xem đoạn clip 11 phút, chứng kiến cô gái nằm bất tỉnh còn con trai mình giãy giụa cầu cứu sau khi bị thương nặng. Mẹ nam nạn nhân cảm thấy vô cùng xót xa, cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông giữa taxi Vinasung và xe máy vào rạng sáng ngày 25 tháng 6 gây xôn xao dư luận. Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 3 giờ ngày 25 tháng 6 tại giao lộ Tân Hương, Võ Công Tùng khiến Nguyễn Thị Mỹ Tiên, 25 tuổi, quê Bến Tre, tử vong và anh Nguyễn Hoàng Long, 16 tuổi, ngụ thành phố. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh, bị thương nặng. Hiện trường vụ tai nạn khiến 2 người thương vong. Ảnh. Chi thức trực tuyến đáng chú ý, tài xế taxi Vinasung là Đặng Tấn Phú, 48 tuổi, dù đã xuống xe xem xét nhưng bỏ mặc nạn nhân tại hiện trường sau vụ tai nạn. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo chi thức trực tuyến, ngoài tài xế này còn có 17 người đi xe máy và một ô tô 4 chỗ di chuyển qua khu vực, nhưng chỉ có một người đi xe máy dừng lại. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi tai nạn xảy ra, hình ảnh và tin tức về vụ việc xuất hiện tràn lan trên báo chí, gây ra nhiều tranh cãi. Mẹ của nạn nhân Nguyễn Hoàng Long cho biết, sau khi xem những hình ảnh đầu tiên của vụ tai nạn được trích xuất từ camera tại hiện trường, bà xót xa cho con trai và tin giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi xem đầy đủ clip dài 11 phút, bà giận đến run người, nhìn khách quan thì mình thấy nó ác nhưng mà thôi, trách ai được. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhiều người họ sợ liên can nên không dừng lại. Giờ tôi chỉ muốn mọi việc nhanh chóng qua đi, chi thức trực tuyến dẫn lời mẹ nạn nhân Long chia sẻ. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai nạn nhân đau đớn nằm trên vỉa hè sau cú va chạm mạnh với xe taxi. Ảnh cắt từ clip về tình hình sức khỏe anh Long hiện tại. Sau khi thực hiện các xét nghiệm, bác sĩ kết luận bệnh nhân bị dập não, xuất huyết thái dương phải do đầu đập mạnh xuống đường khi va chạm. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tai trái mất khả năng nghe. Mẹ anh Long cũng cho biết thêm, sau khi sức khỏe anh ổn định, gia đình sẽ đi thăm hỏi nhà chị Tiên ở Bến Tre. Liên quan tới vụ việc, khi làm việc với công an, tài xế Phú khai thấy nạn nhân nằm co giật nên bị hoảng loạn và lái xe rời khỏi hiện trường. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Căn cứ những chứng cứ tại hiện trường, camera an ninh, công an xác định tài xế Phú vi phạm 2 lỗi gồm: rẽ trái không bật tín hiệu giao thông và rời khỏi hiện trường sau khi gây tai nạn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Về chiếc xe máy của hai nạn nhân cũng có một phần lỗi. Tuy nhiên, hiện sức khỏe của anh Long chưa ổn định nên công an vẫn đang chờ hồi phục để làm rõ. Theo thông tấn xã Việt Nam, hiện hãng taxi Vinasung đã ngưng việc đối với tài xế Đặng Tấn Phú. Vinasung cho biết đã đến thăm hỏi, chia buồn và hỗ trợ gia đình nạn nhân Nguyễn Thị Mỹ Tiên 20 triệu đồng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Riêng nạn nhân đang được cấp cứu là anh Nguyễn Hoàng Long, đơn vị trên kết hợp với tài xế taxi liên quan vụ tai nạn cũng đã đến thăm hỏi, hỗ trợ 5 triệu đồng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, việc bồi thường sẽ được thực hiện đầy đủ, đúng quy định của pháp luật theo kết luận điều tra và thỏa thuận dân sự hoặc phán quyết của tòa án. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo VN, đời sống và pháp luật.